Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện lạnh Machi. Thì sau một vài hôm trời mưa gió thì lượng khách sửa chữa điều hòa lại giảm xuống. Thì hôm nay mình lại chuyển qua sửa chữa máy giặt để kiếm tiền nong gạo các bạn ạ. Thì cũng chẳng biết là bệnh khó hay bệnh dễ, nhưng mà thôi thì mình nhân tiện sửa cái bo mạch máy giặt Electrolux ở trên. Thì mình cũng làm video clip để chia sẻ cho các anh em đồng nghiệp chúng ta cùng tham khảo. Bạn nào mà đang tập sửa chữa mạch cũng như là bạn nào mà chưa nắm rõ được thì chúng ta tham khảo thêm, còn bạn nào mà đã biết rồi thì chúng ta có thể thành thạo rồi thì chúng ta bỏ qua. Rồi, căn ban bệnh của cái máy này thì thực ra là cái máy này thì nó mắc cái bệnh mất nguồn, và ở đây thì anh em thợ người ta cũng đã sửa chữa một lần rồi, thì hôm nay nó lại mắc cái chứng bệnh mất nguồn, thì mình sẽ tiến hành kiểm tra sửa chữa và đồng thời cũng làm video clip để chia sẻ cho các bạn cùng tham khảo luôn. Và sau đây mình sẽ cắm nguồn vào xem là máy có nguồn hay không. Rồi, mình đã cấp nguồn. Máy không có nguồn các bạn nhé. Rồi, chúng ta sẽ cắm nguồn vào và đo điện áp. Rồi, khi sửa chữa nguồn thì cái bo hiển thị này chúng ta không cần thiết, tạm thời thì mình sẽ tháo ra. Tạm thời thì mình sẽ tháo cái bo điều khiển này ra, mình sẽ sửa chữa nguyên nguồn. Chúng ta xác định là nó không lên nguồn thì chúng ta sẽ sửa nguyên bo nguồn không thôi. Khi nào sửa được thì chúng ta lại cắm vào để thử sau. Rồi, như thường lệ thì chúng ta sẽ khi mà nó không có nguồn như vậy thì chúng ta sẽ tiến hành cắm nháy nguồn, và chúng ta sẽ kiểm tra xem là cái tụ lọc nguồn 300V DC ở đầu vào này nó đã có điện chưa, và điện áp đầu ra ở cái tụ lọc nguồn đầu ra đã có nguồn hay chưa. Rồi, đầu tiên chúng ta sẽ làm gì nhỉ? Chúng ta sẽ theo trình tự thì chúng ta sẽ kiểm tra gì? Nguồn đầu ra trước. Chúng ta sẽ cắm nháy và đo xem nguồn đầu ra có hay không. Rồi, chúng ta sẽ cắm nháy và chúng ta để ý đồng hồ xem là nguồn đầu ra có hay không. Rồi, nguồn đầu ra không có các bạn nhá. Chúng ta sẽ đo cái tụ lọc 300V này vào xem có nguồn hay không. Trình tự sửa nguồn lúc nào chúng ta phải như vậy các bạn ạ. Chúng ta sẽ làm từng bước một, khoanh vùng dần, khoanh vùng cho nó nhỏ dần lại. Chúng ta sẽ cắm nháy ấy xem có 300V chưa. Không có 300V. Rồi, cắm nháy không có 300V các bạn nhá. Chúng ta thử đo cái chân 220 này cho nó có điện chưa. Đấy các bạn thấy không? Có 220 này. Chúng ta sẽ đo 300V này. Không có 300V các bạn nhá. Rồi, chúng ta khi mà mạch nguồn không hoạt động, chúng ta luôn luôn phải kiểm tra xem là cái gì, cái tụ lọc đầu vào này. Chúng ta luôn luôn phải kiểm tra xem tụ lọc đầu vào này nó còn điện áp hay không, bởi vì khi đó không có nguồn thì rất có thể là IC nguồn không làm việc, thì tụ điện tích 300V luôn luôn là tích điện 300V ở trong đó mà không bị tiêu hao hết. Chính vì thế mà chúng ta phải kiểm tra xem có điện không, để nếu nó có điện thì chúng ta sẽ xả điện đi để đảm bảo an toàn cho việc sửa chữa, cũng như là gì, tránh hư hỏng cái đồng hồ. Chả chúng ta chưa kiếm được nghìn nào đồng gạo thì đã hỏng mất cái đồng hồ, mất tạ gạo rồi. Đó, con này bỏng rãy luôn. Ui, con này là NTC. Con này bỏng rãy như này, là con này bỏng rãy như vậy là chứng tỏ là gì? Con này nó bị nóng như vậy, con này tương đương với việc một cái dạng cầu chì mà nó bị bỏng rãy lên như vậy thì chứng tỏ là bị chạm IC nguồn hoặc cái gì rồi các bạn ạ. Rồi, chúng ta sau khi chúng ta kiểm tra điện ở cái tụ lọc 300V này mà không có thì chúng ta cứ yên tâm sửa chữa. Rồi, còn nếu có chúng ta xả điện đi. Chúng ta sẽ đo và đảo chiều quay đo. Chúng ta sẽ đo và đảo chiều quay đo ở chân tụ lọc nguồn thế nào. Kim lên hai chiều. Rồi, kim lên hai chiều các bạn nhá. Đấy,
Kim đảo que là kim lên hai chiều này, kim lên hai chiều chứng tỏ là gì? IC nguồn chạm chập hoặc là cầu nắn này bị chạm chập. Chúng ta sẽ đo thử chân IC nguồn xem nào. Kim lên hai chiều. Rồi, như vậy là kim lên hai chiều thì chúng ta đo vào đây mà kim lên hai chiều thì chứng tỏ là gì? IC nguồn bị chập, bị chết ở dạng chập hoặc là gì? Hoặc cầu nắn bị dạng chập. Nhưng mà nếu mà người ta sử dụng con này là cầu chì thì nó đã nổ cầu chì rồi. Nhưng vì người ta dùng cái con NTC thì nó gì? Khi nó bị ngắn mạch thì nó sẽ nóng lên thôi, rất là bỏng. Cái con NTC này, thực chất là con NTC này các bạn này, thì khi mà cái gì? Con NTC này thực chất là nó giống như một cái miếng bán dẫn ở trong cái con khởi động tủ lạnh của chúng ta ấy, hoặc là miếng bán dẫn trong cái khóa cửa của máy giặt cửa ngang ấy. Thì khi mà cái gì? Cái dòng làm việc mà chạy qua nó mà lớn quá thì nó sẽ nóng lên và làm cho gì? Giảm cái dòng xuống, coi như gần như bằng không, và lúc nào nó cũng nóng. Đấy. Thế còn nếu mà khi mà gì? Nó nguội ấy, thì nó gì? Sẽ điện trở nó vô cùng nhỏ thì nó sẽ dẫn dòng rất là tốt. Thì người ta làm cái con này có nhiệm vụ là như vậy. Thực ra là nó là một cái miếng bán dẫn giống như cái bé bé như ở trong cái khóa cửa của máy giặt cửa ngang thôi, nhưng mà người ta phủ ra ngoài một cái lớp bảo vệ chống chạm chập điện cũng như là lớp bảo vệ cho nó. Đấy, thì người ta đặt tên nó là NTC. Cho nên vì sao mà con IC này bị chập mà nó không nổ mà nó là chỉ bỏng lên thôi. Đấy là chính là nguyên lý của nó như vậy nhé các bạn nhé. Rồi, trước tiên thì mình sẽ nhấc con IC nguồn này ra. Sau khi mình nhấc IC nguồn ra thì các bạn thấy đây, IC nguồn nổ thành hai mảnh luôn. Đấy, các bạn nhìn này. Đấy. Cái mạch này thì người ta sử dụng IC nguồn LNK304 các bạn nhé. Các bạn nhìn này, IC nguồn này. IC nguồn nổ tung luôn thành hai mảnh như này luôn. Đấy. Rồi, sau khi chúng ta nhấc IC nguồn ra rồi thì chúng ta sẽ tiến hành đo lại các tụ động nguồn chính, xem là gì, xem là nó có còn kim lên hai chiều nữa không. Rồi, kim không lên nữa các bạn nhé. Thông thường thì đối với các mạch nguồn thì chúng ta đo và đảo chiều quay đo của ở tụ động nguồn chính này thì chúng ta sẽ là gì, nếu nó không bị chạm chập thì kim sẽ lên một chiều không lên các bạn nhé. Thật ra là một chiều lên và một chiều không lên chính là chúng ta đang đo tụ và đo diode luôn, cho nên nó là gì, nó thành thử ra là một chiều lên một chiều không lên. Còn tại sao cái mạch của thằng Alex này chúng ta lại đo vào đây mà nó lại kim không lên cả hai chiều luôn? Đó là vì như thế này, cái diode của người ta ấy, thì người ta nắn thẳng từ cái nguồn này chạy vào đây vào đây. Đấy, chỉ là một con diode đơn thôi. Đấy, các bạn thấy chưa? Chỉ là một diode đơn thôi. Nó không liên quan gì tới gì, nó không phải là cái biến áp xung mà chạy qua cái cuộn sơ cấp của biến áp xung để mà nó vòng cái cực bên này sang bên này được. Đấy, chính vì thế mà chúng ta đo và đảo chiều quay đo ở tụ động nguồn chính này, chúng ta sẽ thấy là kim nó thì không lên cả hai chiều. Đấy, các bạn lần mạch các bạn sẽ thấy là gì? Một pha thì đi thẳng vào thẳng vào chân tụ, một pha thì đi thẳng từ đây vào đây vào chân tụ luôn. Như vậy là hai cái pha này nó không liên quan gì tới nhau cả. Cho nên chúng ta đo ở đây là sẽ gì? Kim mới không lên cả hai chiều luôn. Rồi, ok. Bên cạnh đó nếu các bạn nào nó có hai diode thôi, nếu bạn nào muốn kiểm tra diode của nó còn ok không thì chúng ta sẽ đo và đảo chiều quay đo của từng con diode một. Đây, mình sẽ đo cho các bạn xem. Các bạn thấy là kim lên này, mình đảo que này. Đấy, kim không lên này, và mình lại đo tiếp con đằng sau này. Rồi, chúng ta đảo que này. Đó, các bạn thấy thì cả hai con chúng ta đều đo là gì? Một chiều lên, một chiều không lên các bạn nhé. Rồi nhân tiện đó chúng ta sẽ đo luôn cả cái gì? Con tụ động nguồn chính đằng sau xem là gì? Một chiều lên này, một chiều không lên là tạm thời là ok các bạn nhé. Chúng ta cũng phải đo luôn con tụ động nguồn đầu ra. Nếu mà nó bị lên hai chiều thì coi chừng là gì? Nó mà lên kim hai chiều thì coi chừng là bị chết IC ổ áp hoặc là chết IC tổng các bạn nhé. Còn nó một chiều lên, một chiều không lên thì các bạn tạm thời là yên tâm. Rồi, bước tiếp theo chúng ta sẽ tiến hành đo điện 300V tại vị trí tụ động nguồn chính này, xem là nó có gì, có nguồn hay không. Nhưng mà trước khi đo điện 300V thì chúng ta nhân tiện chúng ta sẽ đo luôn cái cuộn gì, cái cuộn tải của IC. Chúng ta sẽ đo luôn cái cuộn dây này. Chúng ta đo luôn cái cuộn dây này. Cái cuộn dây này và cuộn dây này giống như mạch nguồn Mitsu, người ta thiết kế một cuộn đằng trước, một cuộn đằng sau. Cuộn đằng trước này chính là tải của IC, còn cuộn đằng sau này chỉ là lọc bỏ những cái tần số không phù hợp cho các bạn nhé. Rồi chúng ta sẽ đo điện trở, chúng ta sẽ đo xem là cuộn dây đằng trước này nó còn là
Điện trở là bao nhiêu? Chúng ta sẽ đo xem nó điện trở của quận trước này còn bao nhiêu ôm. 2,3 ôm các bạn nhé. Điện trở quận phía trước là còn 2,3 ôm. Chúng ta sẽ đo quận đằng sau. 3,2 ôm các bạn nhé. Thế thì theo mình như thế này, một cái cuộn điện to như này mà dây dẫn như này thì nó là gì? Nó có các bạn thấy là này, có 2,3 ôm thôi. Mà cuộn phía sau là gì? Các bạn lại thấy là gì? Điện trở nó tận 3,2 ôm. Đấy. Thế thì hai cái cuộn này, hai cái cuộn này thì nó có cái điện trở khác nhau như vậy thì chứng tỏ là gì? Người ta sẽ cuốn cái dây dẫn ở trong này, người ta cuốn cái tiết diện dây khác nhau, hoặc là cái cuộn phía trước này của chúng ta là bị gì? Bị quá trình bị nổ IC dẫn đến nó bị gì? Chạm chập, cho nên điện trở nó còn tương đối thấp. Nhưng mà ở tầm cỡ 2 ôm thì chúng ta vẫn có thể sử dụng được các bạn nhé. Còn nếu mà nó giảm xuống còn 1 ôm hay là 0, mấy ôm thì chứng tỏ là gì? Nó bị chạm chập vòng dây thì chúng ta phải gì? Chúng ta sẽ đổi cái cuộn đằng sau này lên cuộn đằng trước. Chúng ta lấy cuộn đằng sau đổi lên trước, bởi vì cuộn đằng sau này chỉ làm nhiệm vụ lọc bỏ một vài tần số thôi. Nếu mà nó bị chúng ta lắp cái cuộn đằng sau trước ra đằng sau nó vẫn dùng ok các bạn nhé. Hoặc là chúng ta bỏ đi thì thậm chí là nó vẫn còn có thể dùng được, không ảnh hưởng gì lớn lắm. Chính vì thế nếu mà cuộn đằng trước mà điện trở nó giảm xuống thấp thì chúng ta đổi cái cuộn đằng sau lên. Thì ở đây cái cuộn đằng trước này mình đo là nó còn 2,3 ôm này. Đó, còn 2,3 ôm. Và cuộn đằng sau là gì? Là chúng ta vẫn còn là tận 3,2 ôm. Rồi, chúng ta sẽ tiến hành đo xem điện 300V vào chỗ vị trí IC nguồn. Xem nó còn, xem có 300V đây chưa. Rồi, chúng ta sẽ cắm nháy phích điện. Đấy, các bạn thấy chưa? Mình cắm nháy phích điện cái đồng hồ kim lên luôn. Rồi. Ok, các bạn thấy là có 300V đây. Tuy nhiên là gì? Tuy nhiên là IC nguồn chúng ta đang nhấc ra, cho nên là chúng ta phải gì? Chúng ta phải xả điện đi để chúng ta tiến hành sửa chữa tiếp. Còn nếu bạn nào quên không xả, chúng ta vừa cắm thử điện 300V nó tích ở đây. Đấy, các bạn thấy chưa? Chúng ta cắm một cái là bóng điện nó sáng lóe cái thôi. Rồi. Như vậy là điện 300V chúng ta vừa xả đi là hết rồi. Thì chúng ta yên tâm sửa chữa nhá. Rồi, ở đây thì mình đã lấy sẵn một con IC nguồn. Mình sẽ tiến hành thay thế IC nguồn mới vào đây luôn. Rồi. Rồi, ok, mình đã hàn xong cái IC nguồn. Và sau đây thì chúng ta sẽ tiến hành cắm điện. Và chúng ta sẽ cắm nháy điếc điện và chúng ta sẽ đo thử cái nguồn đầu ra này xem nó có hay không các bạn nhé. Chúng ta sẽ để sẵn cái que đồng hồ ở tủ lọc nguồn chính đi. Và các bạn tuyệt đối là mình luôn luôn lưu các bạn là khi chúng ta sửa chữa nguồn thì chúng ta phải gì? Cắm nháy thôi. Chúng ta sẽ chỉ cắm nháy phích điện một cái. Thì như vậy nếu nó có hư hỏng thì nó sẽ không xảy ra quá lớn các bạn nhé. Đấy, các bạn chỉ cần cắm nháy này, thấy chưa? Các bạn này, mình chỉ cần cắm nháy này, cắm nháy một cái. Các bạn thấy là gì? Kim đồng hồ có điện luôn. Rồi, như vậy nó có điện thì chứng tỏ là nó ok, thì chúng ta sẽ cắm điện thẳng vào và chúng ta sẽ đo. Các bạn thấy nhá. Ok. Điểm 12V nó ra ok này. Rồi, giờ rút phích ra này. Rồi, ok. Rồi.
Sau khi nó có nguồn ổn định như vậy rồi thì chúng ta sẽ tiến hành cắm cái bo điều khiển vào. Rồi chúng ta lại thử một lại. Rồi bo khiển đã chạy các bạn nhá. P5 là chưa có cảm biến mực nước các bạn nhá. Nó báo lỗi cảm biến mực nước, nó sẽ không cho chúng ta chọn cái gì cả. Chúng ta phải nhanh tay chúng ta chọn thì được các bạn nhé. Rồi chúng ta sẽ đo thử xem là cái nguồn cấp của nó trong lúc nó đang chạy như này thì nó ổn định không. Còn 11V các bạn nhá. Rồi chúng ta sẽ nhanh tay rút điện ra và sờ thử lưng IC. Nếu lưng IC còn mát lạnh, rút điện ra và chúng ta sẽ sờ thử ngón tay vào lưng IC luôn. Nếu IC mát lạnh thì chứng tỏ IC đang hoạt động là gì? Là ok các bạn nhá. Rồi mình thường sẽ cẩn thận như vậy. Thì chúng ta cắm điện nó có tải chạy như này và chúng ta sẽ sờ thử cái lưng IC một chút. Chúng ta sờ cẩn thận. Và nếu mà lưng IC gì tương đối là mát thì các bạn yên tâm. Còn nếu mà IC mà nóng hoặc là bỏng thì chúng ta phải kiểm tra lại cái mạch hồi tiếp xung quanh những linh kiện hồi tiếp xung quanh chân IC. Có thể là gì? Những linh kiện hồi tiếp trong quá trình IC bị nổ dẫn đến là nó bị hư hỏng, sẽ làm cho IC hoạt động ở cái dạng tần số là không phù hợp, hoạt động ở tần số bất thường. Chính vì thế mà lưng IC rất là nóng. Và nếu mà chúng ta cứ để như vậy thì chúng ta sẽ cái độ bền bỉ, tuổi thọ bền bỉ của IC nguồn khi chúng ta vừa thay vào nó sẽ không được cao. Chính vì vậy là mình có thói quen là sau khi sửa chữa thay thế linh kiện IC nguồn này, thường là mình sẽ mình sẽ sờ thử vào lưng IC để xem là khi hoạt động nó có tải như vậy thì nó có bị nóng hay không, nó có bị bỏng lên hay không. Rồi như vậy là vừa rồi mình đã chia sẻ cho các bạn sửa chữa trực tiếp một cái ban bệnh mất nguồn của điều hòa Electrolux máy cửa trên. Thì thực ra thì cái bo mạch này thì cũng khá là phổ biến đối với một số bạn, nhưng cũng một số bạn chúng ta cũng chưa bao giờ va chạm, chưa sửa bao giờ cả, thì mình chia sẻ cho các bạn nào mà chúng ta đang tập tiến hành sửa chữa mạch điện hoặc là chúng ta chưa nắm được thì chúng ta tham khảo thêm cái quy trình chúng ta sửa chữa nó như thế nào. Còn bạn nào mà nắm được rồi thì chúng ta có thể vui lòng bỏ qua. Rồi mình xin kết thúc video hướng dẫn đây. Cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video của mình và xin chúc tất cả các bạn thành công. Và các bạn nếu bạn nào cảm thấy video của mình chia sẻ là hay và hữu ích thì hãy ủng hộ mình bằng cách là bấm like video. Cũng như là bạn nào chưa phải là thành viên của kênh thì hãy bấm nút đăng ký kênh để ủng hộ mình và nhận được những chia sẻ mới nhất từ kênh của mình. Mình xin kết thúc video hướng dẫn đây. Thân ái chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình.